Hồi ức chiến trường ca. Số 4. Trận tập kích. Tác giả Trần Văn Phú. Về vị trí rìa làng, tôi chọn hướng cảnh giới cao, vẫn là hướng Tây, và bố trí 2 khẩu cối hình chữ Y cách nhau 15 mét, tức là một khẩu trước, một khẩu sau, theo hướng Tây. Tôi là A trưởng trực tiếp chỉ huy. Khẩu đội 1 gồm có Biểu, quê Nghệ An, lính 74, tuổi ngang tôi, trước là công nhân nông trường gì đó ở quê, là xạ thủ số 1, Tấn như đã nói chuyện, là xạ thủ số 2, và Hoa, xạ thủ số 3, tiếp đạn. Khẩu đội 1 được bố trí sát rìa cánh đồng, tận dụng công sự chốt của bọn Pốt. Anh em chỉ sửa qua là đã có hầm đặt cối và các ụ chiến đấu cá nhân. Ngày sát trận địa, một khóm thốt nốt 3 cây, cách vị trí súng 3 mét, hơi lùi về phía sau. Khẩu đội 2, Dự, A Phó trực tiếp làm khẩu đội trưởng, kiêm pháo thủ số 1. Hoài, lính 74, pháo thủ số 2. Dự, lính 75, Thanh Hóa, hy sinh ngày mùng 2 Tết âm lịch năm 79 ở Công Pông Spư khi thay tôi làm A trưởng A10. Hoài quê Hương Sơn, Hà Tĩnh, sau khi ta vào Phnom Penh, ngay chiều ngày mùng 7 tháng 1 năm 79, lấy một cái xe máy chạy lung tung rồi mất tích luôn. Anh em nói là Hoài chạy vào chỗ còn Pốt nên bị bắn chết. Hoài là thuộc thành phần nghịch ngợm hay tự do, thiếu ý thức kỷ luật. Hoài rất hay hát những bài như Thành phố buồn, nhớ không em. Nhưng khi tôi về làm A trưởng thì Hoài rất vui, hay cùng tôi đi hái rau cải thiện, rất hay kiếm được chất cay cay, rủ tôi nhâm nhi. Ngoài ra còn có Tiến lính 77, quê Thụy Ninh, Thái Thụy, Thái Bình, hy sinh ngày mùng 3 tháng 5 năm 78 cùng người cậu ruột. Và còn một đồng chí gánh đạn cối nữa, tôi quên mất tên. Anh em khẩu đội này cứ nằm nghỉ, không chịu đào hầm, pháo và hố chiến đấu. Tôi nhắc mấy lần mà anh em cũng không nghe. Những điều tôi kể, tôi viết ra là sự thật. Sự thật 100%. Vì có nhiều đồng đội đã hy sinh và cũng còn có người đang sống. Các đồng đội hy sinh như anh Trụ, anh Tấn, anh Dự, anh Hoài, anh Tiến. Các anh không thể kể được chuyện những ngày tháng chiến đấu cam go ác liệt này. Gia đình họ không biết họ chiến đấu và hy sinh như thế nào ngoài tờ giấy báo tử, hy sinh ở mặt trận phía Nam hay hy sinh khi làm nhiệm vụ quốc tế. Qua bài viết này, trang mạng này, tôi hy vọng gia đình, người yêu hay thân nhân của các anh hiểu được phần nào trận chiến của các anh, người thân yêu của mình. Vì vậy tôi cố gắng nhớ và viết được họ tên, quê quán của họ. Nếu như các bạn thấy có địa chỉ nào của các đồng đội đó thì thông báo cho người thân của các anh được biết. Riêng anh Hoa ở khẩu đội 1 hôm đó bị thương nhẹ. Những năm gần đây, anh em hay gặp nhau ngày kỷ niệm thành lập sư đoàn 23 tháng 11 hay ngày kỷ niệm giải phóng miền Nam 30 tháng 4 tại thành phố Hồ Chí Minh. Anh em vẫn ôn lại kỷ niệm trận đánh đáng nhớ này. Nhắc nhở anh em xong, tôi cùng đồng chí Dự đi quan sát địa hình chung quanh. Đây là rìa làng giáp cánh đồng lúa. Từ đây vào chỗ ban chỉ huy đại đội xa khoảng 100 mét. Muốn vào ban chỉ huy thì phải vòng qua một cái ao khoảng 2-3 sào hình chữ nhật, có bờ dốc đứng. Nhìn nước đục, có lắm cá. Anh em đoán có rất nhiều cá và đang có ý định tìm cách để bắt. Chung quanh vị trí của A, đất gò hơi cao, những cây trinh nữ rất nhiều. Chúng không cao lắm mà bò lan ra mặt đất. Muốn đi thì phải dẫm đạp lên chúng. Hai anh em đi vòng quanh chỗ chốt đến cả chỗ B3 do anh Dũng, quê Móng Cái, Quảng Ninh, mới được đề bạt làm B trưởng. Tôi có trao đổi với anh Dũng là anh Trụ bố trí như vậy. Nếu có Pốt vào hướng tôi thì các anh đánh tạt sườn hộ. Thực sự là đội hình bố trí quanh phum hình quả trám này hỗ trợ nhau tương đối thuận. Hợp đồng xong,
anh em chúng tôi về vị trí tiểu đội. Đồng chí Từ C phó và Nam liên lạc C xuống kiểm tra tình hình bố phòng của A và nói là trên báo có khả năng Pốt đang triển khai tập kích vào đơn vị, nhắc anh em đề phòng. Tôi nói anh yên tâm và đề nghị tăng cường mấy trinh sát xuống chốt cùng A10. Anh Từ nói sẽ về báo cáo lại ban chỉ huy C rồi cùng liên lạc vòng qua B3. Tôi thông báo với anh em tình hình địch và trách khẩu đội 2 sao không đào hầm. Hoài vẫn vừa nằm vừa nghêu ngao cái bài ca muôn thuở. Thành phố buồn nhớ không em. Thấy tôi giục, Hoài nhỏm dậy nói, ở đây gần mình, nó không dám tập kích đâu, anh đừng lo. Rất bực tức, đang đứng ở khẩu đội 1, tôi đi lại chỗ Hoài và nói, chúng mày lười thì đưa tao đào cho. Tôi và Dự đào hầm để súng. Đào được hơn chục nhát xẻng thì Tấn gọi, anh Phú ơi, về ăn cơm đi. Kệ mẹ chúng nó. Nhìn lên thấy Tấn ngồi dựa vào gốc cây thốt nốt gần công sự đang nhai cơm. Tôi nói, để giúp chúng nó một tí, Tấn ăn trước đi. Đào thêm mấy nhát nữa thì nghe có tiếng hô, chô, chô. Rồi tiếng súng AK nổ gian. Tiếng súng DKZ xoẹt, âm. Ngẩng lên, tôi thấy mấy chục thằng Pốt đang tiến về hướng chúng tôi. Chúng vừa chạy khom vừa bắn. Rồi một thằng nép vào ruộng lúa đứng vụt lên, vai vác khẩu DKZ-82. Tôi thấy phụt lửa và xoẹt, chớp lửa lóe lên rồi oanh ngay chỗ khẩu đội 1. Khói thuốc súng trùm lên khét lẹt. Nguy rồi, tôi và Dự vồ lấy súng bắn luôn mấy loạt AK về phía Pốt. Tiếng anh Biểu kêu lên rất to, ôi tôi bị thương rồi Phú ơi. Bắn thêm mấy loạt, thấy bọn Pốt đã gần, tôi hô lựu đạn. Tôi và Dự mỗi người đều lấy lựu đạn rút chốt và cùng ném về phía địch. Oang oang, rồi lại 2 quả nữa. Lựu đạn chắc không tới được chỗ chúng, nhưng tất cả chúng nằm hết xuống. Tiếng súng của B3 anh Dũng quạt chéo sang đánh bật bọn Pốt ra ngoài, bẻ gãy đợt tập kích thứ nhất. B3 vẫn đang nổ súng đánh đuổi địch. Bọn chúng thằng thì chạy ra, thằng thì mất hút vào ruộng lúa. Tiếng anh Biểu vẫn gào lên rất to. Tôi nói với Dự và 2 anh em bỏ lên. Dự nói, anh cảnh giới để em lên. Tôi nói anh em mình cùng lên. Dự là lính 75, chưa vào trận thì đã giải phóng miền Nam rồi, chưa tham gia trận chiến nào. Như vậy phải nói là Dự rất dũng cảm, bình tĩnh. Tôi ngoái lại thì Hoài và anh em khác đã chạy lùi về phía sau. Tôi và Dự bò lên theo kiểu bò một tay, còn tay phải vẫn cầm súng. Thẳng lên chỗ khẩu đội 1, thấy đồng chí Hoa đang nép vào bờ đất, mặt tái mét, máu đã loang cả bờ vai, một tay cầm quả lựu đạn, nhưng giữ sang chỗ vai bị thương. Tôi nói Hoa lùi về. Tiếp đến lại thấy Tấn nằm trong tư thế dựa người vào cây thốt nốt, đầu ngoẹo xuống bất động, đã hy sinh, tay vẫn còn cầm nắm cơm. Vết thương chính đỉnh đầu rất to, máu đẫm từ đầu xuống. Còn Biểu thì 2 tay giữ đầu gối chân phải, khu vực đầu gối máu ướt đẫm, quần rách nham nhở, miệng thì vẫn ối giời ơi, Phú ơi. Tôi nói Dự kéo anh Biểu về để tôi cảnh giới, rồi chúng tôi lùi dần đến bờ ao. Thấy Dự đang lựa chọn đường đi, tôi cũng thầm tính đi vòng bờ thì xa và quyết định ngay, lội qua ao cho nhanh. Quay lại sau không thấy bóng thằng Pốt nào nữa. 2 anh em kéo Biểu xuống ao, nghĩ là ao nông, ai ngờ nước sâu tới cổ. Biểu vẫn kêu rên. Tôi nói im ngay đi, Pốt nó nghe thấy đấy. Lúc đó cũng không nghĩ đến việc vết thương của Biểu sẽ bị nhiễm trùng. 2 anh em dìu Biểu sang bờ bên kia. Tôi nhoai mấy cái mới lên được bờ. Tôi cầm tay kéo, còn Dự ở dưới ao đẩy Biểu lên. Cả 3 lên được bờ. Tôi ngồi xuống nói, Dự để anh Biểu quay lưng áp vào lưng tôi, định cõng chạy. Để súng đấy cho Dự. 2 tay tôi cầm chặt tay Biểu, vùng đứng dậy. Nhưng sao cố mãi mà không đứng lên được. Người cứ ì ra, bủn rủn hết sức. Dự nói, anh để em, và đưa lại 2 khẩu súng cho tôi. Vụt đứng dậy cõng Biểu chạy về phía ban chỉ huy đại đội. Tôi chạy theo, vừa chạy vừa thỉnh thoảng quay lại quan sát địch. Gần tới ban chỉ huy đã thấy 8-9 anh em tiểu đội B2 đang dò dẫm ra phía chúng tôi. Vào tới gầm nhà sàn ban chỉ huy đại đội, tôi thấy mắt mờ như có khói, đầu óc quay cuồng. Tôi nói có chất độc, rồi gục xuống không biết gì nữa. Tôi ngất đi, không phải vì bị thương, không phải chất độc, cũng không phải tại rắn cắn,
mà là mệt quá, kiệt sức nên ngất đi. Sau khi được y tá đại đội tiêm hồi sức cấp cứu, tôi tỉnh lại, ngơ ngác không biết những gì vừa xảy ra. Rồi tiếng người nói, tiếng súng rộ lên. Sau đó được biết Dê cử C1 lên trợ chiến, đánh đuổi Pol Pot và hỗ trợ C3 thu dọn chiến trường, đưa thương binh và liệt sĩ về biên giới. Tôi cũng được vận tải Dê cáng về. Khi đã bình thường trở lại, anh em kể cho tôi nghe tiếp diễn sau khi tôi ngất đi. Trong khoảng 20 phút, bọn Pốt tập kích mấy lần nữa nhưng bị các chốt đánh bật ra. Tổng kết lại, ta hy sinh 1 Tấn A10, bị thương 5 đồng chí, trong đó A10 có Biểu và Hoa. Tấn đã hy sinh đúng như những câu thơ trong một bài thơ. Ngày mai rất có thể anh chết giữa chiến trường, đôi môi tươi đạn xé, chưa một lần được hôn. Nhưng dù chết em ơi, yêu em anh không thể hôn em bằng đôi môi của một người nô lệ. Những lần gặp Hoa ở cuộc họp cựu chiến binh F, tôi có hỏi thăm về Biểu. Khi về nước, Biểu được chuyển lên phẫu của rồi chuyển điều trị ở viện 175. Không phải cưa chân tháo khớp, nhưng cái chân phải đó bị vỡ bánh chè. Khi khỏi cứng khớp, không duỗi ra co vào được. Về quê được 10 năm thì ốm mất ở quê. Cách đây 2 năm, tôi có tìm được nhà anh Tiễn, chính trị viên hồi đó. Anh đang sống tại gia đình ở xã Cẩm Long, Cẩm Thủy, Thanh Hóa, gần suối Cá Thần. Hiện tại, anh cũng đang là đại đội trưởng, chỉ huy 100 lính, dê cụ. Ngồi nhâm nhi chén rượu mường và thịt dê, anh em ôn lại chuyện cũ và trận đánh đáng nhớ này. Buồn vui lẫn lộn. Thưa các bạn, nhiều năm sau tôi vẫn nghĩ, nếu như khẩu đội của Hoài mà cũng đào công sự theo mệnh lệnh thì mình không phải xuống đào giúp, hoặc khi nghe Tấn gọi về ăn cơm mà mình về ngay thì thế nào? Có thể sẽ không còn ai kể cho các bạn nghe câu chuyện này nữa. Thôi, Âu cũng là số trời, trong cái rủi lại có cái may. Nhưng tôi và Dự cũng không phải là không bị thương đâu nhé, mà mỗi người bị hàng ngàn vết thương nhỏ li ti. Các bác sĩ đồng đội phải mất 1 ngày dùng kim khâu khêu hàng ngàn cái gai cây xấu hổ. Nó đâm dày đặc vào 2 bàn tay. Khi 2 anh em bò lên phải bò qua chúng. Lúc bấy giờ không ai nghĩ đến gai nữa, và nó làm bọn tôi nhức buốt cũng rất kinh khủng. Cuộc tập kích ngày 6 tháng 12 năm 1977. Trung tuần tháng 11 năm 1977, chiến sự trên địa bàn do E273 đảm nhiệm vẫn diễn ra. Ngày 17 tháng 11, bọn Pốt tung 13 tiểu đoàn chủ động đánh lấn đất biên giới ta từ Nam Phước Trường đến Phước Tân, Năm Căn, Hòa Hội thuộc huyện Châu Thành và xã Tân Lập, Tân Phú, Tráng Riệc, huyện Tân Biên. Chúng vẫn nuôi ý định ngông cuồng vượt sông Vàm Cỏ để đánh chiếm thị xã Tây Ninh. Nhiệm vụ của toàn quân đoàn 4 là phải đánh đuổi và tiêu diệt bọn Pốt, đẩy chúng về bên kia biên giới. Sư đoàn 341 Thiếu được tăng cường trung đoàn 14 của F7 làm nhiệm vụ tấn công địch. Khu vực 2 và 3. Khu vực 2 là hướng tiến công chủ yếu đánh vào E21, F290 và D7 quân khu 203 của Pốt trên trục đường 241. Khu vực 3 là hướng tiến công quan trọng đánh vào E182, F3 và khoảng 5 tiểu đoàn địa phương quân khu 203 của Pốt. Tối ngày 2 tháng 12, E trưởng 273 Trần Măng, quê ở Đông Anh, Hà Nội, trực tiếp về quân đoàn nhận nhiệm vụ. E273 Thiếu D2 cùng E266 được tăng cường 4 khẩu pháo 85 ly đảm nhiệm tiến công hướng chủ yếu là M1, M2, mật danh của Koki Sawan và Sang Cu Miên Chay. E273 đánh từ Tây Bắc xuống, E266 vu hồi phía Nam, Đông Nam. Cách đánh của E273, E266 là bí mật, luồn sâu, vận động hình thành thế bao vây, dùng hỏa lực chi viện cho bộ binh xung phong diệt địch. Khi luồn sâu, địa hình phức tạp nên có pháo binh sư đoàn bắn cầm canh để chỉ hướng hành quân luồn sâu vào đất địch. Hướng quan trọng tiến công theo trục đường số 1 gồm có E14 của F7 cộng D2
của E341 phải đánh cơ động nên được tăng cường 30 xe ô tô cùng tăng thiết giáp, tăng cường 2 dê pháo mật đất, 1 dê pháo cao xạ 37 ly 2 nòng. Tiến công, hành tiến bằng sức mạnh hợp đồng binh chủng. D2 của E273 cùng 2 đại đội thiết giáp M113 từ Tốc Xé, Tiên Thuận đánh qua Ba Vét 1, xuyên rừng Sở đánh vào sườn Nam Chi Phu ở thị xã Preikop. Trích Sử Sư đoàn 341. Các đơn vị được học tập quán triệt nhiệm vụ chiến đấu, mục tiêu tiến công, nghiên cứu tỉ mỉ trên sa bàn, bản đồ và khẩn trương làm các công tác chuẩn bị cho chiến dịch. Một không khí chiến đấu lại bừng lên. Các hội nghị quân chính các cấp, hội nghị đoàn thanh niên, chi bộ đảng, từng đại đội, từng bộ phận tổ chức học tập, quán triệt tình hình và nhiệm vụ chiến đấu mới, cách đánh mới. Không thể để cho quân Pốt chủ động chọc phá chiếm đất của ta, phát động quyết tâm đánh giặc, ôn lại truyền thống của Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng. Các trợ lý tác chiến, trợ lý chính trị, E.F. tăng cường xuống từng xe bộ để phổ biến tình hình, phát động thi đua, vân vân, và tăng cường trực tiếp đi luồn sâu tác chiến cùng các đơn vị. Ngày giờ tiến công đã được ấn định là N+2, tức mùng 6 tháng 12 năm 1977. Đây mới chính thực là trận chiến mà sức mạnh của hỏa lực kết hợp với tinh thần dũng cảm, chiến thuật tác chiến tài tình của Quân đội Nhân dân Việt Nam được gửi gắm vào những người lính của Quân đoàn 4 mà trực tiếp là Sư đoàn 341 và Trung đoàn 14 Sư đoàn 7. Từng cán bộ chiến sĩ khẩn trương củng cố ý chí, trang bị vũ khí trước nhiệm vụ nặng nề này. Sau khi đã bàn giao địa bàn cho các đơn vị của bộ đội Tây Ninh chốt giữ, ngày 4 tháng 12, các đơn vị chuyển quân đến vị trí tập kết. E trưởng Trần Măng đi cùng hướng chủ yếu với D1, D3, E phó Nguyễn Dấn và tham mưu trưởng E Trần Quy Nhơn đi với hướng quan trọng cùng D2. Tham mưu trưởng Trần Quy Nhơn, lính 60, quê ở thôn La Uyên, Minh Quang, Vũ Thư, Thái Bình, hy sinh ngày 4 tháng 2 năm 1978 tại An Giang. Các đơn vị được cơ động bằng xe ô tô từ khu vực Bến Cầu, Gò Dầu đi vòng vèo Nghi Binh, rồi về thị xã Tây Ninh, tập kết ở khu rừng Phước Trường, Phước Chỉ, giữa khu vực đường 13 và đường số 1. Tôi nhớ hôm đó là chiều Chủ nhật, A10 được ngồi cùng xe ô tô với ban chỉ huy đại đội. Xe Hồng Hà Ba Cầu vừa đi vừa bò qua đường xe trâu kéo, đường rừng rất sóc, xe chậm chạp leo qua từng đống đất, những gốc cây. Đúng là phải rẽ rừng ra mà đi. Vết đường xe trâu kéo thì nhỏ, xe Hồng Hà Ba Cầu thì to. Anh em cứ luôn luôn phải cúi rạp xuống để tránh cành cây hoặc đứng lên bẻ uốn các cành cây để không bị đâm gạt vào người. Được cái trời nắng, nhưng nơi đây rừng thấp ẩm. Thỉnh thoảng, xe phải lấy đà mãi mới vượt qua được những đám lầy. Anh Tiễn, chính trị viên trưởng, có cái đài Ba Băng National, bây giờ mới đáng quý. Đài Tiếng Nói Việt Nam đang tường thuật trực tiếp trận bóng đá giữa hai đội Công an Hà Nội thi đấu tranh giải với đội Tổng cục Đường sắt. Hai đội bóng thời đó được xếp vào loại nhất nhì của bóng đá Việt Nam. Tiếng hò reo của khán giả kèm theo tiếng trống gõ, tiếng kèn của các cổ động viên, sao mà hào hứng đến vậy. Nơi đó đang bình yên, hàng vạn, hàng triệu người đang theo dõi trực tiếp hoặc gián tiếp trận đấu. Và ngay chúng tôi cũng đang theo dõi trận đấu, nhưng không phải phát ra trên sân hàng đẫy, không phải bên cạnh anh em bạn bè, vợ con, có trà, có rượu, mà chúng tôi đang dõi theo trận đấu bên đồng đội, bên súng, bên đạn và trên xe sóc giữa rừng đường ra chiến trường. Có ai biết nhiệm vụ vinh quang nặng nề của chúng tôi? Ở đó, trận bóng thắng lợi là tính theo tỷ số bàn thắng thua, nó đổi bằng kỹ chiến thuật và mồ hôi. Còn chúng tôi, thắng lợi là tính bằng nhiệm vụ có hoàn thành và phải đối mặt với vất vả gian lao bằng xương, bằng thịt, bằng máu của tuổi trẻ, bằng danh dự của dân tộc. Bất giác tôi nghĩ, chúng tôi vào trận đấu thế này
mà sao không có bình luận viên tường thuật cho mọi người cùng nghe, cùng biết, nhất là gia đình và tất cả những người thân yêu của mình. Ngày mai sẽ là trận đấu pháo, đấu súng, đấu sức vóc, trí tuệ, với những tiếng nổ ầm vang, long trời lở đất. Mà sao vẫn im lặng thế này? Vẫn còn rất nhiều người không biết đến trận đấu đặc biệt này. Chiều tối ngày 4 tháng 12, đội hình của E273 Thiếu đã tập kết ở khu rừng Phước Tường, Phước Chỉ. Trạm phẫu và sở chỉ huy hậu cứ cũng đặt tại đây. Các đơn vị làm công tác chuẩn bị lần cuối với phương châm là thật bí mật. Anh nuôi cũng phải tổ chức đào bếp Hoàng Cầm nấu ăn để không bị khói. Anh em ở yên tại vị không đi lại, không cho trinh sát của Pốt biết đội hình 2 trung đoàn đã tập kết ở vùng này. Ngày mùng 5 tháng 12 vẫn trong trạng thái như vậy. Thỉnh thoảng pháo của F bắn mấy quả vào sâu nghi binh địch để ngày mai bắn pháo dẫn đường không bị lộ. 17 giờ chiều, các đơn vị đã tổ chức cho chiến sĩ ăn cơm xong và ngoài lương khô, mỗi người còn được thêm một nắm cơm muối mè, nước uống cũng đã đầy bi đông. Đại đội nào ở nguyên vị trí ấy đợi lệnh. 19 giờ ngày mùng 5 tháng 12, trong rừng trời tối đen như mực. Lệnh lên đường luồn sâu sang đất địch. Được thông báo từ đây sang mục tiêu toàn đầm lầy, cỏ lác và có nhiều chốt của địch. Trinh sát phải dẫn đường luồn lách tránh né các chốt của chúng, không được cho địch phát hiện. Gặp địch cũng phải nằm im không nổ súng và phải tìm đường tránh. Ra đến rìa rừng là đồng lầy ngay. Đến bây giờ tôi vẫn còn cảm giác rợn người khi bước đầu tiên lội đầm hôm đó. Bước ngập dày rồi cứ từ từ sâu dần tới gối, có chỗ tới bẹn. Đi trong nước, dầm trong nước, không phải 1 tiếng, 2 tiếng, mà suốt từ 19 giờ tối cho tới sáng. Mùi cỏ rác sình lầy hôi hám ùa lên. Chắc nơi này là cánh đồng, là đầm lầy nguyên sinh mà các người lính F341 đặt chân khám phá đầu tiên. Tôi chợt nghĩ vậy. Mọi người được truyền lệnh bước dưới nước không được để phát ra tiếng động. Tiếng bước chân cộng hưởng của cả đoàn quân hàng ngàn người sẽ là rất lớn. Đi, cứ dò dẫm rồi lại nghỉ, lại đi. Nhưng ở đây là đứng nghỉ, chứ làm sao mà ngồi được giữa đầm nước này. Mệt và rét vì ngâm nước lâu nhưng không một ai kêu ca. Mà kêu ca với ai được giữa không gian tĩnh lặng thế này khi mọi người cùng đi, cùng chịu đựng. Từ ông trung đoàn trưởng tới ông bác sĩ, anh nuôi, lính chiến, binh nhất, binh nhì. Mỗi người mang vũ khí đạn dược khoảng hơn 20 kg. Mỗi người đeo một cái bồng tư trang nhỏ sau lưng bằng cái vỏ bao cát của lính Việt Nam Cộng Hòa thời trước. Khổ nhất là các anh em hỏa lực, súng 12 ly 7, cối 82 và DK75. Họ phải khênh khí tài rất nặng mà không được phép để xuống nước. Lúc đi, lúc dừng, số vũ khí, khí tài đều ở trên vai người khênh. Tôi chợt nghĩ, tuổi này 18-20, ở nhà bố mẹ còn phải lo cho từng ly từng tí. Có khi sáng còn phải gọi mãi mới dậy. Còn ở đây lại thế này. Mọi người hay có câu cửa miệng là đi lính là vất vả, hy sinh. Thật ngắn gọn. Nhưng có ai biết được trước trận đánh, trước hy sinh, người ta phải khổ ải như thế này. Đi, đoàn quân rồng rắn đi bỉ bõm trong nước. Bỗng thấy một tốp mấy người đang đứng. Nổi nhất là E trưởng Măng. Người cao lớn, tay nâng dây hữu tuyến, dây của Pốt để anh em chui qua và nói: các em cố gắng nhé. Sao bình thường họp hành thì đồng chí nọ đồng chí kia, còn bây giờ các thủ trưởng lại chỉ gọi lính là em nhỉ? Đang phân tâm bởi suy nghĩ đó thì nghe băng băng băng. Mấy loạt AK bắn về phía chúng tôi, đạn chiu chiu, viên thì găm xuống nước, viên thì vọt lên trời. Loạt đạn của Pốt bắn khá bất ngờ, mọi người theo phản xạ ngồi thụp hoặc khom người xuống. Nhưng nước làm sao mà ngồi được, cũng chẳng có chỗ nào nấp mà tránh đạn.
đành đứng yên chịu trận. Một đồng chí trinh sát bị thương vào vai, may vết thương không nặng lắm. Anh em băng bó xong lại dìu nhau đi tiếp. Bọn Pốt ở chốt chắc chắn bắn hú họa thôi. Sau vài loạt đạn AK, rồi đêm tối lại im lìm bao phủ. Đầm lầy rất rộng, mà sao không có một tiếng kêu của ếch nhái, như là một vùng đất chết. Ở quê mình, cứ con nước là có cá, có ếch nhái. Đêm tối thế này là chúng kêu rền rĩ. Đội hình như lặng lẽ hơn, mọi người dò dẫm như đi trong nín thở. Còn nữa, Uyên Uyên Việt Nam trân trọng cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.